Đây là nước Mỹ. Năm 2025, nước Mỹ vẫn đứng đầu thế giới về kinh tế, với GDP, tức là tổng giá trị hàng hóa và dịch vụ, dao động từ 28 đến 30 nghìn tỷ đô la Mỹ. Họ là nơi sản sinh ra iPhone, ra xe Tesla, Coca-Cola và hàng loạt thứ làm cả thế giới phải mê mẩn. Dân số 340 triệu người, những công ty dẫn đầu như Apple hay Google và ngành tài chính khổng lồ ở phố Wall là minh chứng cho sức mạnh của họ. Để mà so sánh sức mạnh kinh tế của nước Mỹ, hãy nhìn rộng ra toàn thế giới. Tổng GDP của thế giới vào năm 2025, theo dự báo của IMF, rơi vào khoảng từ 110 đến 115 nghìn tỷ đô la Mỹ. Điều này có nghĩa là nền kinh tế Mỹ đã chiếm khoảng 25 cho đến 26% GDP toàn cầu. Nói một cách đơn giản, cứ 4 đồng được tạo ra trên thế giới thì hơn 1 đồng đến từ nước Mỹ. Đây là một tỷ lệ ấn tượng, đặc biệt khi bạn biết rằng dân số Mỹ chỉ là 340 triệu người, tức là chỉ chiếm khoảng 4% dân số thế giới, lúc này vào khoảng 8,1 tỷ người. Với chưa đến 1/20 dân số của thế giới, thì Mỹ đã tạo ra 1/4 giá trị kinh tế toàn cầu. Nó cho thấy năng lực và sức mạnh kinh tế của họ vượt trội đến nhường nào. So với lịch sử, tỷ lệ này đã giảm nhẹ. Vào những năm 1950, sau Thế chiến thứ hai, Mỹ từng chiếm gần 40% GDP toàn cầu vì nhiều nước khác bị tàn phá bởi chiến tranh. Nhưng khi châu Âu, Nhật và đặc biệt là Trung Quốc vươn lên, phần của Mỹ đã nhỏ lại. Dù vậy, 25% vẫn là con số áp đảo, giữ vững vị trí số 1 của họ. Tổng cộng 10 nước lớn nhất ngoài Mỹ, ví dụ như là Trung, Nhật, Đức, Ấn Độ, Pháp, Anh, vân vân, có GDP vào khoảng 50.000 tỷ đô la Mỹ, tức là chỉ gấp đôi nước Mỹ, dù dân số của họ cộng lại là 3,5 tỷ người, gấp 10 lần nước Mỹ. Nhưng rồi có một con số xuất hiện khiến ai nghe cũng phải giật mình. Nợ công của nước Mỹ đã vượt 36,22 nghìn tỷ đô la Mỹ, lớn nhất trên hành tinh. Làm sao một nước giàu nhất lại nợ nhiều nhất như thế vậy? Nợ công là gì mà khiến cả thế giới phải bàn tán? Bản chất của chuyện này ra sao? Và Mỹ có phải lo trả nợ hay không? Theo ước tính, GDP của Việt Nam vào năm 2025 sẽ đạt khoảng 500 tỷ đô la Mỹ. Và nợ công của nước Mỹ thì sẽ gấp 72 lần GDP của Việt Nam. Nghĩa là trong một năm, Việt Nam chúng ta làm ra bao nhiêu của cải tài sản vật chất và mang hết đi trả nợ. Và Việt Nam cũng đang nợ như Mỹ thì chúng ta phải mất 72 năm mới trả được toàn bộ số nợ đó. Nợ công là gì? Nợ công nghe có vẻ to tát, phức tạp. Nhưng thật ra, hãy giảm quy mô của nó và lấy một số ví dụ để dễ hình dung hơn. Nó giống như việc bạn vay tiền trong cuộc sống hàng ngày. Giả sử bạn kiếm được 10 triệu đồng mỗi tháng từ đi làm văn phòng. Một ngày bạn muốn mua một chiếc xe máy 50 triệu để đi lại tiện hơn và tán gái dễ hơn. Nhưng lương tháng thì không đủ. Thế là bạn chạy ra ngân hàng vay 40 triệu và hứa sẽ trả dần trong vài năm. Nợ công cũng giống như vậy, chỉ khác ở chỗ người vay không phải là bạn, cũng không phải là mình, mà là chính phủ của một quốc gia. Và số tiền không phải vài chục triệu mà là hàng nghìn tỷ đô la. Cụ thể hơn, nợ công là toàn bộ số tiền chính phủ vay để chi tiêu khi thuế thu không đủ. Ở Mỹ, mỗi năm họ thu thuế từ dân, thu thuế từ cá nhân, thu thuế từ doanh nghiệp, thu thuế bán hàng. Nhưng số tiền đó thường chỉ đáp ứng được một phần nhu cầu mà thôi. Bởi vì họ phải chi rất nhiều. Họ chi để xây đường cao tốc, chi trả lương cho bác sĩ trong bệnh viện công, chi để mua máy bay chiến đấu cho quân đội, hoặc thậm chí là chi để phát tiền cứu trợ khi khủng hoảng xảy ra. Khi tiền thuế không bù được chi tiêu, chính phủ mới phải phát hành trái phiếu kho bạc. Đây là một loại giấy nợ giống như tờ giấy cam kết bạn viết trong ngân hàng. Hãy cho tôi vay tiền, tôi sẽ trả lại cả gốc lẫn lãi sau vài năm. Một ví dụ dễ hiểu, năm 2024, Mỹ thu thuế khoảng 4.000 tỷ đô la Mỹ từ dân và doanh nghiệp. Nhưng cùng năm đó, họ chi tới 6.000 tỷ đô la Mỹ cho đủ thứ, từ quốc phòng, trường học đến hỗ trợ người thất nghiệp. Vậy là thiếu 2.000 tỷ đô la Mỹ. Họ không thể chờ gom đủ tiền nên vay thêm bằng cách bán trái phiếu. Số tiền vay này cộng dồn qua hàng chục năm, từ thời chiến tranh, từ thời khủng hoảng tài chính, từ thời đại dịch, cuối cùng thành con số 36,22 nghìn tỷ đô la Mỹ như ngày nay. Nó đơn giản, nợ công giống như một gia đình đi vay tiền. Với Mỹ, gia đình này có đến 340 triệu thành viên, nhu cầu chi tiêu thì vô hạn, nên khoản vay của họ lớn hơn bất kỳ quốc gia nào trên thế giới. Và sẽ thật thú vị nếu bạn biết rằng Mỹ là nền kinh tế số 1 về khoản vay tiền. Họ chi tiêu rất lớn để giữ vị trí số 1 của mình. Và khi không đủ tiền, họ vay mà không ngại. Chẳng hạn năm 2020, khi đại dịch diễn ra khiến hàng triệu người mất việc, doanh nghiệp phải đóng cửa, Mỹ đã không để mọi thứ sụp đổ. Họ tung ra các gói cứu trợ tổng cộng hơn 5.000 tỷ đô la Mỹ. Đó là tiền phát trực tiếp cho dân, tiền hỗ trợ công ty và tiền mua vaccine.
Số tiền này thì không có sẵn trong ngân khố nên họ vay. Họ đẩy nợ công từ 27.000 tỷ đô la Mỹ vào năm 2020 lên hơn 36.000 tỷ đô la Mỹ chỉ trong có 5 năm mà thôi. Quân đội cũng là một lý do khác khiến Mỹ nợ nhiều. Họ không chỉ mạnh trong nước mà còn là siêu cường quân sự trên thế giới. Mỹ duy trì hơn 800 căn cứ quân sự ở 70 quốc gia. Nhật có, Đức có, Trung Đông có rất nhiều. Năm 2024, ngân sách quốc phòng của họ là gần 900 tỷ đô la Mỹ, tức là gấp đôi GDP của Việt Nam. Nhiều hơn tổng ngân sách quân sự của 10 nước kế tiếp cộng lại. Tiền này để mua tàu sân bay, máy bay tàng hình và hỗ trợ đồng minh, ví dụ như là Ukraine chẳng hạn. Nhưng thuế vẫn không đủ chi, nên họ vay để giữ vị thế cảnh sát toàn cầu của mình. Riêng chiến tranh Iraq và Afghanistan đã ngốn hơn 2.000 tỷ đô la Mỹ và hầu hết cũng một lần nữa Mỹ lại nợ. Một yếu tố quan trọng nữa là đồng đô la Mỹ. Đây không chỉ là tiền của Mỹ mà là đồng tiền cả thế giới dùng. Khi Ả Rập Xê Út bán dầu, họ nhận đô la Mỹ. Khi Hàn Quốc bán điện thoại Samsung, họ cũng lấy đô la Mỹ. Vì đồng đô la được tin cậy nên Mỹ dễ dàng phát hành trái phiếu kho bạc với lãi suất thấp, thường chỉ 2-4%. Những nước khác như là Argentina, Sudan muốn vay thì vay lãi 15-20% nên không dám nợ nhiều vì sợ phá sản. Nhưng Mỹ thì khác, họ vay được hàng nghìn tỷ mà không tốn quá nhiều chi phí. Và từ thế thì họ lại tiếp tục giữ được vị trí siêu cường của mình. Nhưng 36,22 nghìn tỷ đô la Mỹ thì Mỹ đang nợ những ai? Nó không giống như bạn đang nợ mình một cái gì đó, nếu không trả ngân hàng sẽ tịch thu nhà. Với Mỹ, nợ công là một trò chơi tài chính kỳ lạ, vừa thông minh vừa tiềm ẩn những rủi ro. Hãy mổ xẻ cụ thể xem Mỹ nợ ai số tiền 36,22 nghìn tỷ đô la Mỹ. Phần lớn trong số này, khoảng 70%, tức là 25.000 tỷ đô la Mỹ, nằm trong tay của chính người Mỹ. Nghe thật kỳ lạ phải không nào? Bởi vì một phần lớn nó sẽ thuộc về Cục Dự trữ Liên bang còn gọi là Fed. Thi thoảng thời sự thì bạn sẽ nghe thấy cái tên này. Ngân hàng Trung ương Mỹ nắm khoảng 6 đến 7 nghìn tỷ đô la Mỹ trái phiếu kho bạc. Fed sẽ mua nợ này để bơm tiền vào kinh tế, như những cuộc khủng hoảng năm 2008 hay đại dịch 2020. Nói đơn giản, Mỹ đang nợ chính mình. Đây là một cơ chế phức tạp, vì Fed không phải là chính phủ mà là một tổ chức độc lập, nhưng nó giúp Mỹ kiểm soát tiền tệ. Một phần khác là quỹ bảo hiểm xã hội giữ 2,8 nghìn tỷ đô la Mỹ. Đây là tiền lương hưu mà dân đóng qua thuế, nhưng chính phủ sẽ mượn tạm để chi tiêu và hứa sẽ trả khi họ nghỉ hưu. Ngoài ra, các ngân hàng lớn như là JP Morgan Chase, quỹ đầu tư cá nhân và cả người dân Mỹ mua trái phiếu kho bạc cũng chiếm từ 10 cho đến 12 nghìn tỷ đô la Mỹ. Họ thích trái phiếu vì nó an toàn, lãi ổn định, giống như gửi tiết kiệm, nhưng mà đây thực chất là một khoản cho chính phủ vay và Mỹ đang vay chính khoản này. Phần còn lại 30%, tức là dao động từ 10 cho đến 11 nghìn tỷ đô la Mỹ là nợ nước ngoài. Và chủ nợ lớn nhất của Mỹ bạn có biết là quốc gia nào không? Đó chính là Nhật Bản, nắm khoảng 1,3 nghìn tỷ đô la Mỹ. Nhật kiếm đô từ xuất khẩu xe Toyota, từ Sony và đầu tư vào trái phiếu Mỹ để giữ an toàn. Tiếp đến là Trung Quốc với khoảng 1.000 tỷ đô la Mỹ. Trước đây thì Trung Quốc nắm 1,3 nghìn tỷ đô la Mỹ nhưng họ giảm dần vì căng thẳng thương mại với Mỹ và muốn đa dạng hóa tài sản. Trung Quốc mua nợ Mỹ để quản lý lượng đô la Mỹ khổng lồ từ xuất khẩu hàng hóa sang Mỹ. Ngoài ra, những nước khác như là Anh, Ireland và các nước vùng Caribe cũng như là Ả Rập Xê Út cũng góp vài nghìn tỷ đô la Mỹ qua các quỹ đầu tư hoặc tiền bán dầu mỏ. Những nước này không chỉ là chủ nợ mà còn là đối tác trong hệ thống tài chính toàn cầu mà Mỹ dẫn dắt. Vậy thì bản chất của chuyện này là gì? Nợ của Mỹ không phải là gánh nặng như ta nghĩ mà là một dạng sức mạnh. Trái phiếu kho bạc Mỹ được xem là tài sản an toàn nhất trên thế giới. Khi kinh tế toàn cầu lung lay, ví dụ như là khủng hoảng 2008 hay đại dịch 2010, người ta đổ xô mua trái phiếu Mỹ để giữ tiền thay vì vàng hay euro. Thế là nợ của Mỹ tăng lên. Nợ của Mỹ trở thành sức mạnh vì nó dựa trên niềm tin toàn cầu rằng Mỹ không bao giờ vỡ nợ. Đồng đô la cũng là vua tiền tệ và Mỹ là nền kinh tế lớn nhất nên cả thế giới cần họ phải ổn định. Nói tóm lại, bản chất nợ công Mỹ là một vòng tròn tài chính dựa trên niềm tin và quyền lực. Họ nợ chính mình là chính nhưng cũng nợ thế giới một phần. Nợ không làm yếu đi mà giúp họ chi tiêu để giữ vị thế số 1. Nhưng nếu niềm tin đó lung lay, trò chơi có thể sẽ đổ chiều. Vậy, Mỹ có lo trả nợ hay không? Với 36,22 nghìn tỷ đô la Mỹ nợ công, Mỹ có lo không? Câu trả lời là không hẳn. Họ cũng quan tâm nhưng không hoảng hốt như các nước nhỏ khi nợ ngập đầu. Mỗi năm Mỹ phải trả số lãi, số tiền phải trả cho những người cầm trái phiếu. Ví dụ năm 2024, lãi nợ là khoảng 800 tỷ đô la Mỹ. Nghe thì lớn nhưng với GDP khổng lồ của nước Mỹ và thuế thu hơn 4.000 tỷ mỗi năm, họ vẫn xoay sở được.
Và điều đặc biệt là Mỹ không lo vỡ nợ như các nước khác. Ví dụ nếu Argentina không trả được nợ nước ngoài, họ bị kiện, bị cắt vốn và kinh tế sụp đổ. Nhưng Mỹ thì khác, hơn 70% nợ là nợ nội bộ từ Fed, từ quỹ lương hưu, từ ngân hàng Mỹ, nên nếu có vấn đề, họ sẽ tự xử lý trong nhà được. Quan trọng hơn, đồng đô la là tiền của họ. Nếu cần thì Fed có thể in thêm đô la để trả nợ, dù không lạm dụng vì sẽ gây lạm phát. Các nước khác thì sao? Nhìn Venezuela mà xem, in tiền quá tay, lạm phát hàng triệu %, còn Mỹ thì luôn biết dừng đúng lúc. Và thực tế thì cả thế giới cũng không muốn Mỹ vỡ nợ. Nhật, Trung, các quỹ đầu tư lớn đều cần trái phiếu Mỹ để giữ tiền an toàn. Nếu mà Mỹ sụp đổ, kinh tế toàn cầu sẽ rối loạn ngay, dầu mỏ sẽ không bán được, hàng hóa không giao dịch được. Vì vậy nợ của Mỹ không chỉ là vấn đề của họ mà còn là vấn đề của cả thế giới. Mỹ biết điều này nên họ rất bình thản. Như vậy, Mỹ vẫn đang là con nợ lớn nhất trên hành tinh. Và nợ công là số tiền chính phủ Mỹ đã vay để khi mà chi vượt thu. Và với Mỹ, số tiền này là 36,22 nghìn tỷ đô la Mỹ, con số lớn nhất trên thế giới. Họ nợ nhiều vì chi lớn để giữ vị trí số 1, công nghệ, cứu trợ, quân đội. Bản chất là họ nợ chính mình 70%, nợ nước ngoài 30%. Nhưng nợ này là sức mạnh nhờ đồng đô la và niềm tin toàn cầu. Họ cũng không quá lo trả nợ vì có tiền trả lãi và thế giới cần họ mạnh. Mỹ giống như một tay anh chị giàu có, mượn tiền khắp khu phố nhưng vẫn sống sang vì cả phố tin rằng tay anh chị này sẽ cần để mà giữ trật tự. Nợ nhiều không phải là yếu mà vì họ mạnh, một câu chuyện kỳ lạ mà chắc chắn là chỉ nước Mỹ mới viết được mà thôi. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Nếu cảm thấy thú vị, bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào tạm biệt. Cảm ơn các bạn đã dành sự đồng hành cùng Hà Thanh Story. Đi qua những vùng đất, khám phá những điều mới. Đừng ngần ngại, hãy để lại những góp ý và xin được hẹn gặp lại.